Tôi bảo ông Sơn ở ngoài nhà nó xa quá. Anh xa quá hả? Chở con đi được mà. Nắng nôi. Ra đây có 2 tán cây đây, chỉ có 2 tán cây thôi. Rồi. Cái cánh quạt nó chém vào ấy không anh? Hello. Ý là nó sợ nó chém vào kia. Ở chỗ nào thì ở trên này nó xa mà nó nắng lắm, thôi cho cháu ở nhà đi. Cầm hả? Chính là Hả? Anh chỉnh lại cái này. Đường này đường gì nhỉ anh chơi chiến nhỉ? Cái này chả có đường thôi. Khu nghiệp Tân Bình này. Cái này nó là khu công nghiệp Tân Bình Đường cơ. đường M1 á, đường Bình Long đi thẳng xuống mít gặp đường M1. Thôi về cho cháu nó về nghỉ đi, nắng lắm. Ra đây có cây. Thì đường Bình Long lúc đầu anh ấy, nhưng mà thôi thì cho nó về đi. Thôi để quay clip về cho coi được. Trẻ con này nó thích lắm. tránh ra cái xe nào toàn che mà sò phải chạy đầu. Rồi. Bắt đầu thử. Cho nó đứng à? Bắt đầu ném lên cho nó bay thôi. Ném bay được không? Bác để lên cái cành cây này bác Trấn. Ném cho nó bay. Gió mạnh quá. Ôi. Cỏ lão chiến giỏi phết nhỉ. Gió mạnh quá. Đéo thấy gì đâu đâu ơi. Ồ, Cái chấm. sướng à. Gió mạnh quá em ơi. Má ông đưa cái kính đen đấy để quay coi. Cái kính đen cái nào? Vào đây này Tuấn à, cho nó mát à. Đưa kính đen cái nào? Đưa kính đen để quay cái thế nào? Đi. Sướng nha. Gió mạnh quá. Anh cho lên cao tí nữa được không? Nó chiến giỏi nhỉ. Quá chói mắt quá. Đi lẹ. Sướng nhỉ, đúng là có công mà chắc có anh làm mấy năm rồi chứ đâu phải một năm nay đâu. Đón em chị nữ có nghe. Thế mấy vòng rồi anh? Thì cứ bay thôi, bay lúc nào đáp xuống rồi đó. Lúc nào nó hết pin nó có báo không? Các bạn, chết cha rồi. Chết rồi. Chưa gắn cái đó. Thôi vậy cho nó xuống đi. Xuống không phải là đơn giản đâu em. Hết pin thì cho nó xuống luôn thà. Nắm đường băng cho thả. Không nắm được băng. Sông. Đây cho nó đáp bên này bác. Cho nó đắp đây nè. Tự nó hạ xuống là được rồi. Đẹp à. Quá đẹp. Không hạ được. Không hạ được à? Chưa hạ được. Sao vậy? Từ tí hạ đi. Sao đấy hết pin nó đang ấy. Sướng nhỉ. Cái này tiêu khiển được đấy. Ê, Hết pin à? đâu giờ hạ nè. Hạ qua kia mới hạ được thôi. Qua đâu? Ủa, nó lướt quá lướt rồi không hạ nổi. Sướng nhỉ. Đúng là hạ là cả một vấn đề đấy. Hết pin này chưa hết đâu. Anh cho nó nhẹ nhẹ thôi. Đấy vậy là được rồi, xuống được rồi đó. Đó hạ đó. Thấy chưa?